có cơ hội thì mình cứ thấy là mình mua, mình sưu tầm có màu gì mình mua màu đó. Mỗi con đều có cái nét đẹp riêng của nó ha. Cá cờ là thường thường cá chấm đuôi dài, cũng có khi cá mái đuôi dẫn dài cũng đẹp như thường. Cá mái thường thường bụng bự, cá chấm ốm dài. Mình sưu tầm cá cờ, có những cá cờ mình nuôi 3 tuổi nè, mình ép đẻ đâu những năm trước á. Cá cờ nâu đuôi dài để mình cho nó ăn nè, luôn quăng nồng nọc, cái gì có ngoài sân thì mình giờ không cho nó ăn cái đó. Nó rất thích ăn những cái đồ ăn tươi. Ở trên mấy con cá ly thi của mình cũng muốn cho nó chung như một cá ly thi để chung lẫn đánh lộn thôi, một lòng một thể riêng thôi. Ở trên nhìn xuống cũng rất là đẹp ha. Mấy con này nó thích ở ngoài sân hơn, nhưng mà mình chưa có rảnh để mà làm cái hồ thủy sinh ở ngoài sân á. Có nắng, có cây, nó sống thiên nhiên, mấy con này dễ nuôi lắm. Mấy con này thì hơi khó nuôi, mấy con này phải càng nước ấm. Mùa này thì ấm ok, cho tới mùa đông mà không để sửa là nó chết à. Thành ra mấy con này khó nuôi quá. Còn mấy con này nó sống nước lạnh được, thành ra mình không có lo. Đừng để lạnh quá thôi. Đó, mấy con blue, mấy con apricot, mấy con brown, mấy con cabino. Chống mái sống chung được. Những con này nó hiền, sống rất là hòa bình. Rồi thôi, nhìn lại bên kia, bên kia thì cũng đẹp, nhưng mà không có sống chung được. Cứ cả đến lộn đó nha. Rồi ok, bye bye ha. Mình cho ăn buổi sáng ạ. Không có đồ ăn tươi thì mình cho nó ăn thực phẩm bột. Mấy con này dễ nuôi mà, cái gì nó cũng ăn hết trơn, đồ tươi thì nó thích. Đây là con cá mái á, cá mái bụng bự mình đuôi ngắn hơn cá chấm. Con cá nầu là mình nuôi nó đẻ lên năm ngoái ha. Cá nâu nó mạnh lắm, còn cá này ít nhất cũng phải 2 tuổi, 3 tuổi. Thì cá này mình cũng nuôi đẻ ra thôi, nó sống già lắm. Con này ít nhất 2 mùa rồi, mùa này chắc mùa thứ 3. Rồi thôi, cũng già. Ở trên nhìn xuống rất là đẹp. Rồi, bye bye.